đầu tiên là cái tật, sau từ từ cái tật đó mới trở thành cái bệnh. Mỏi có thể là vài ba phút, sau đó là kéo dài không vài ba tiếng, sau đó ngày này qua ngày kia trở nên mãn tính luôn, chuyển thành những cái bệnh lý nặng hơn. Ví dụ như người ta bị hẹp cột sống này, thoát vị này, trượt này, cái chuyện thăm khám rất quan trọng, sẽ quyết định cái chuyện điều trị. Đối với chuyện điều trị, nếu có chỉ định phẫu thuật và có những bác sĩ và có cơ sở tốt thì cái chuyện phẫu thuật là đem lại lợi ích tốt hơn so với người ta không điều trị. Phẫu thuật về cuộc sống đi thì người ta thấy là nếu mà điều trị đúng, đủ, tốt và nhanh, hợp lý thì tỷ lệ thành công thường là bây giờ 90-97%. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với series podcast Giải mã y khoa. Ở đây Thảo Uyên cùng với các khách mời chia sẻ những vấn đề đang được quan tâm nhất trong y học và công việc của những người làm trong ngành y. Ở trong tập podcast ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về bệnh nghề nghiệp của dân văn phòng. Khi mà tính chất công việc phải ngồi liên tục nhiều giờ liền, chúng ta không biết cách nghỉ ngơi hoặc là ít luyện tập, thì những cơn đau mỏi ban đầu sẽ có thể gây ảnh hưởng đến xương khớp, thậm chí có thể gây nên thoái hóa cột sống. Và thoái hóa đốt sống cổ hay là thoái hóa đốt sống lưng là những biểu hiện của những cơn đau ở các vùng như cổ, vai, gáy, lưng, thắt lưng. Và nếu như mà thoái hóa nặng, lâu thì có thể gây ảnh hưởng đến sinh hoạt hàng ngày, làm suy giảm chất lượng cuộc sống và thậm chí còn có thể làm suy giảm chức năng sinh dục nữa. Vậy thì nguyên nhân nào dẫn đến thoái hóa và chúng ta cần phải tập luyện và nghỉ dưỡng ra sao, nghỉ ngơi như thế nào để có thể hạn chế được việc bị thoái hóa? Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp gỡ bác sĩ Nguyễn Mạnh Hùng, trưởng khoa ngoại thần kinh và cột sống, can thiệp nội mạch thần kinh của bệnh viện FV, người mà mỗi năm thực hiện hàng trăm những ca phẫu thuật thần kinh phức tạp có liên quan đến não bộ và cuộc sống, sẽ là người giải quyết tất tần tật những thắc mắc của chúng ta ngày hôm nay. Xin chào bác sĩ Hùng. Chào MC Thảo Uyên và khán giả. Dạ, nghe cái tên Mạnh Hùng là thấy Superman rồi, là giải cứu cho những người làm văn phòng đang bị bệnh thoái hóa cuộc sống, đúng không bác? Chắc nhiều người cũng nói vậy. Dạo gần đây Thảo Uyên thấy là những cái chủ đề, những cái topic, những cái cụm từ mà nó đang rất là viral hiện nay đó là cuộc sống bất ổn. Dạ, ở đây cũng là một cái hình ảnh ẩn dụ mà người trẻ họ đang nói về những cái sự thay đổi trong cuộc sống. Nhưng mà đâu đó thì họ cũng ngầm chia sẻ rằng là cái cuộc sống của tôi nó đang không có được ổn lắm vì tính chất công việc và đặc biệt là với dân văn phòng. Thì liệu rằng cái việc thoái hóa cuộc sống này nó đang là một căn bệnh nghề nghiệp ở thời nay của dân văn phòng không bác ha? Trước khi nói bất ổn thì mình phải nói bất ổn về hai vấn đề về cái tinh thần và về thể chất. Mình nói về thể chất đi, thực sự có dân văn phòng người ta nói bệnh thì cũng chưa hẳn. Đây là một tiến trình từ một cái sai về tư thế cán bộ vân vân, tức là sai về cái nó đầu tiên là cái tật, sau từ từ cái tật đó mới trở thành cái bệnh. Cho nên mình phải hiểu rằng là nó không phải là cái bệnh mà nó là cái tật. Giống như ví dụ như mấy bạn cận thị cũng vậy, đầu tiên mấy bạn sai tư thế ngồi, mấy bạn nhìn sai, rồi nó từ từ nó thành cái tật, rồi cuối cùng mới là bệnh. Vậy thì bây giờ mình hiểu như thế nào là đúng về thoái hóa cuộc sống vậy bác ha? Trước khi mà định nghĩa thoái hóa là gì? Thoái là sự mà không còn phát triển theo cái bình thường mà nó diễn tiến theo cái chiều hướng xấu đi. Mình hiểu nôm na là như thế. Dạ. Nhưng mà liệu rằng bây giờ cái bệnh thoái hóa cuộc sống nó có còn chỉ là thuộc về dân văn phòng, dân công sở không? Hay là nó còn nhiều đối tượng khác nữa? Và những người nào dễ gặp cái tình trạng thoái hóa cuộc sống ạ? Cái chuyện thoái hóa cuộc sống nói lại nó không phải là cái bệnh. Đầu tiên là nó là một tiến trình thôi. Tiến trình. Chẳng hạn như chúng ta ở đây ai cũng có thể thoái hóa hết. Và cái tiến trình đó thì phụ thuộc vô hai vấn đề. Vấn đề là cái yếu tố gia đình hoặc di truyền. Yếu tố thứ hai là yếu tố về cái công việc và cái tư thế dáng bộ khi mình sinh hoạt mỗi ngày. Trong đó gồm cả việc mình làm việc. Nhưng mà với cái việc thoái hóa thì khi nào mà chúng ta nhận biết được là chúng ta đang bị thoái hóa nhẹ, rồi khi nào gọi là thoái hóa nặng, thì những cái biểu hiện đó nó sẽ rõ như thế nào thì bác có thể chia sẻ? Cái tổn thương, gọi là thoái hóa thì nó diễn biến mỗi ngày từ từ. Thậm chí khi đến lúc mà người ta bệnh nặng lên, người ta cũng không biết. Đơn giản như thế này, mình cứ mỗi ngày mình ngồi mình đi làm, mỗi ngày đi làm, làm từ sáng tới trưa thấy mỏi quá, rồi ráng đi đứng lên ngồi xuống để tám chuyện gì đó, xong rồi hết. Thế chút xíu nữa mình ngồi tiếp, ngày nào qua ngày kia hơi đau chút xíu, rồi đau mỏi với ngày nào qua ngày kia, từ bắt đầu nó nặng lên. Đó là diễn tiến từ. Đầu tiên những cái khó chịu thôi, nhẹ nhàng thôi, mình nghĩ cái đó là chuyện bình thường.
sau từ từ nó sẽ tích tụ và nó diễn tiến nhiều lên, và nó ảnh hưởng tới cấu trúc của hệ thống cuộc sống của mình. Nên nhớ rằng hệ thống cuộc sống của mình là nó gồm có về cấu trúc cổ, ngực, lưng và vùng thắt lưng cùng đó, chứ không hẳn chỉ vào cổ và lưng đâu. Cho nên nếu mà diễn tiến từ từ ít, nó sẽ chuyển thành nặng lên, và thậm chí có những trường hợp là biến dạng đến nỗi mà tổn thương theo thời gian, và sau này có thể phải phẫu thuật, can thiệp phẫu thuật là nặng nhất, phải can thiệp phẫu thuật để nó trả lại những cái một số chức năng, chứ không phải là hoàn toàn như 20 tuổi nữa. Như vậy là cái việc mà chúng ta đau mỏi bình thường mỗi ngày là đâu đó nó cũng đang là những cái biểu hiện của việc thoái hóa. Có thể là một biểu hiện thôi, chứ không hẳn là chắc chắn là như thế. Tại vì mình có làm việc thì cơ thể nó phải mỏi mệt. Mỏi mệt thì nó chưa hẳn là cái bệnh, và cũng chưa hẳn là thoái hóa. Có thể anh rất là mạnh mẽ vân vân, nhưng mà anh làm nhiều quá thì cơ thể anh nó yếu thôi, nó mỏi thôi. Cái chuyện đó có thể sao hết và không phải thoái hóa gì cả. Có thậm chí những người không có biểu hiện gì hết, nhưng một ngày đó, tới lúc mà cơ thể nó không còn khả năng chịu đựng được nữa. Tại vì nguyên tắc cơ thể mình có khả năng tự điều chỉnh và tự bù trừ được, cho nên thời gian đó người ta không có biểu hiện gì hết. Tới lúc không có biểu hiện, không có mà bù trừ được, thì những cái triệu chứng đó mới biểu hiện ra, lúc đó mới thấy rõ. Vậy thì bác sĩ Hùng ơi, bác có thể chia sẻ là những cái nguyên nhân nào mà chúng ta dễ dàng dẫn đến cái việc bị thoái hóa cột sống nhất, và trong cái sinh hoạt hàng ngày á, có những cái điều gì mà chúng ta cần phải lưu ý không? Cái mọi người cứ nói rằng là cái chuyện thoái hóa cột sống là do lao động nặng. Từ trước đến giờ người ta đinh ninh là chuyện đó là như thế. Thực ra không phải. Cái chuyện cột sống nó bị thoái hóa là do nó phải chịu lực rất là nhiều. Và người ta nghiên cứu rằng thấy rằng chịu lực mà người ta đứng nhiều, lực nó sẽ chịu lên cột sống nhiều hơn người ta ngồi. Và khi nằm thì gần như là cái lực nó triệt tiêu. Bởi vì sao? Cái phương đi của cái lực đó, nó sẽ từ trên xuống dưới và chịu theo cái trọng lực. Như vậy thì nếu người ta lao động cũng bị, làm nặng cũng bị, nhưng cái quan trọng nhất là cột sống, nhắc lại cột sống nó chịu một cái lực từ ngày này qua ngày kia theo một cái phương từ trên xuống dưới liên tục là nó bị. Như vậy ai sẽ bị trường hợp này? Thứ nhất là những người ngồi nhiều, đứng nhiều, đi lại nhiều, thì cái lực lúc nào nó cũng tác động lên cuộc sống cả. Như vậy dân văn phòng có không? Dân văn phòng đối tượng rất là rõ ràng. Và không phải dân văn phòng nào cũng bị cả. Dân văn phòng nào phải ngồi lâu, ngồi liên tục, chứ không phải dân văn phòng mà người ta ngồi chút xíu đứng lên rồi vận động. Thậm chí dân văn phòng có nhiều người làm biếng, làm cái nằm luôn để giải quyết công việc thì không thể nào bị được. Là mình giải quyết công việc bằng cách nằm thì mình đúng sẽ không có bị. Nhiều người nằm thì không có bị rồi. Tại vì lực nó tác động lên cột sống lúc đó gần như là triệt tiêu. Bác mà nói vậy là chắc nhiều khi nhiều công ty phải thiết kế là cái chỗ làm việc cho nhân viên là phải nằm được để nhân viên không bị thoái hóa cột sống. Thì đúng rồi, ngay cả bác cũng vậy mà, thấy mỏi quá cũng nằm thôi. Vậy thì cái biểu hiện mà chúng ta có thể nhìn thấy rõ nhất ở những cái giai đoạn đầu khi mà mình bắt đầu bị thoái hóa cột sống là gì ạ? Bắt đầu tiên là gì? Là chỉ là những cái mỏi thường ở những nơi chịu lực nhiều, ví dụ như là vùng cổ, vai gáy. Thứ hai là vùng thắt lưng, thứ ba là vùng mông. Đó là những cái vị trí mà nó chịu lực nhiều, nên là những cái biểu hiện ban đầu là mỏi. Mỏi có thể là vài ba phút, sau đó là kéo dài khoảng vài ba tiếng. Ngày này qua ngày kia thì sau đó kéo vài ba ngày, sau đó ngày này qua ngày kia trở nên mãn tính luôn. Và nặng hơn nữa thì là sẽ ảnh hưởng tới kết cấu cuộc sống bên trong. Thì khi ảnh hưởng kết cấu cuộc sống bên trong thì lúc đó nếu ảnh hưởng tới những cái chức năng của cuộc sống, ví dụ như hệ thống vận động nó sẽ bị khó khăn, đứng lên ngồi xuống khó khăn, thậm chí mình thấy đang ngồi đứng lên rất là khó. Nặng hơn nữa thì nó sẽ tổn thương về hệ thống thần kinh trong đó, ví dụ như người ta bị tê bì, có thể yếu, vận động không nổi, cầm nắm không nổi. Đó là những cái biểu hiện. Và như thế thì lúc đó cuộc sống nó sẽ bị ảnh hưởng và nó sẽ có những cái bệnh lý kèm theo, ví dụ như nó sẽ chuyển thành những cái bệnh lý nặng hơn, ví dụ như người ta bị hẹp cuộc sống này, thoát vị này, trượt này, vân vân. Thảo Uyên cũng nhận thấy là hình như đâu đó cái việc mà đau mỏi thông thường của chúng ta nó giống như là một cái thói quen. Tức nghĩa là khi mà mình mỏi 1 ngày 2 ngày, xong cái mình quen với cái cảm giác đau mỏi đó, và nhiều khi là mình không để ý tới nó luôn, thì có thể là nhiều khi cái thói quen đó dần dần nó trở thành một căn bệnh mà mình không hề biết. Và đặc biệt là những người mà làm nhiều thì cứ nghĩ là mình ngồi cho nên nó mới mỏi thôi, chứ không phải là do mình có bệnh. Thường thì người trẻ mà họ rất là sợ nghĩ đến những cái căn bệnh, cho nên là sẽ luôn tự lừa dối chính bản thân mình. Ngay cả bản thân Uyên cũng như vậy. Và bác nói là những người mà dân văn phòng thì sẽ có cái phần trăm bị thoái hóa cột sống nó cao hơn. Nhưng mà ngoài những cái đối tượng này ra thì còn những công việc gì
đối tượng nào cũng sẽ rất là dễ gặp thoái hóa cột sống. Mình nhắc lại cái chuyện mà thoái hóa cột sống á, thì nó sẽ có hai cái yếu tố, đó là yếu tố gia đình, yếu tố di truyền, và thứ hai là yếu tố công việc. Cho nên những ai mà có mắc hai cái yếu tố đó thì là những đối tượng mà nó sẽ ảnh hưởng tới cuộc sống. Như vậy thì ví dụ bạn là một người có yếu tố di truyền, gia đình bạn là người có tổn thương cuộc sống, có yếu tố tổn thương cuộc sống, thì ví dụ bạn ngồi ít hơn nhưng bạn sẽ dễ bị nhiều hơn so với những người mà ngồi nhiều hơn. Đó là cái tiến trình nó sẽ nhanh hơn. Cái thứ hai, một vấn đề đó là người ta ngồi nhiều hoặc là cái cuộc sống phải chịu lực nhiều hơn thì sẽ bị như vậy. Thì dân văn phòng cũng ngồi, dân văn phòng cũng đi lại. Những đối tượng khác, ví dụ thầy giáo, cô giáo, những người bán cá ngoài chợ, những người bán hàng vân vân, dân văn phòng, những cái nhân viên ở cái nơi siêu thị vân vân, thậm chí các em học sinh ngồi nhiều cũng bị luôn, chứ không phải là chỉ dân văn phòng của mình không đâu. Thậm chí các bác sĩ bị không? Bác sĩ cũng bị. Tụi anh có bị không? Tụi anh vẫn có bị chứ không phải là không bị. Nhưng bác sĩ thì người ta biết là ta bị cái gì và người ta điều chỉnh sớm liền. Không phải bác sĩ không có than, nó tôi đang đau, tôi không đau, ví dụ như vậy. Vậy thì những cái biểu hiện nào là ở thoái hóa ở cái giai đoạn nhẹ, và lúc này thì chúng ta cần thiết là phải đi điều trị luôn hay chưa, hay là chỉ cần điều chỉnh thói quen sinh hoạt hay là luyện tập ở nhà thôi là được ạ? Nói về cái đau đi, thực ra cái đau đầu tiên đó, cái đau không phải là cái đau nào cũng xấu cả. Cái đau nhiều khi nó là cái tốt. Cái đau nó kích thích, là một cái kích thích, nó làm cho thấy là cơ thể chúng ta có phản ứng. Và như vậy thì nhiều khi cái phản ứng đó có nghĩa là gì? Tôi đang phản ứng với cơ thể chúng ta cần phải nghỉ ngơi, nó không báo cho mình biết. Nhưng mà cái đau dai dẳng nó làm cho người ta không chịu được, và lúc đó nó ảnh hưởng tới mọi cái sinh hoạt, thì lúc đó là cần phải trị liệu. Cái trị liệu đây thì mình phải xác định rằng cái đau này nó sẽ ảnh hưởng tới cuộc sống, và cột sống như thế nào đó. Thì tùy theo mức độ, tùy theo triệu chứng và tùy theo bệnh, mình mới có cái phương pháp điều trị thích hợp. Tức có nghĩa là mình phải có một cái chẩn đoán. Cái chẩn đoán này, dựa vào cái chẩn đoán này mình sẽ có một cái plan, kế hoạch là điều trị cái gì, làm cái gì, như thế nào. Bác ơi, nếu như bây giờ mà chia ra nam và nữ thì giới nào sẽ dễ bị gặp thoái hóa cột sống hơn? Và Thảo Uyên thấy là cũng có luôn cả cái tình trạng là bị ảnh hưởng đến chức năng sinh dục, thì chắc là bác chia sẻ kỹ hơn nha, để cho Thảo Uyên cũng như là khán giả được biết rõ. Nam hay nữ bị nhiều hơn thì mình so sánh từ cá thể thì mình thấy rằng là ai mà chịu lực nhiều hơn, giống như bác nói là ngồi nhiều hơn, thì người đó sẽ bị tổn thương nhiều hơn. Chứ không nhất thiết là nam bị nhiều hơn hay nữ bị nhiều hơn. Thực ra về mặt thống kê, người ta sẽ có những cái thống kê là bao nhiêu nam bị so với bao nhiêu nữ bị, hoặc là nữ bị nhiều hơn nam. Nhưng mà từ mặt cá thể mình thấy rằng là đối tượng nào ngồi nhiều thì người ta sẽ bị. Thứ hai nữa là bị nhiều bị ít, người ta có nói cho mình biết hay không nữa. Thậm chí có những người bị nhưng người ta không nói. Thứ nhất. Cái thứ hai, nói về cái chuyện là tổn thương về chức năng sinh dục, thì đối với trong tổn thương về cuộc sống thì có một cái chức năng, đó là chức năng sinh dục. Thực ra chức năng sinh dục nó chỉ xảy ra khi mà tổn thương rất là nặng nó mới xảy ra, và rất là kín đáo và tế nhị nữa. Cho nên thường mọi người không có để ý. Chẳng hạn như chuyện của táo bón, đó là một phần của tổn thương đó, cũng giống như tổn thương kinh cổ, đó là phần về tổn thương thấp hơn. Tức là nó ảnh hưởng chức năng của những cơ vòng, gồm có cơ vòng của cơ hormone, thì người ta sẽ bón vân vân, hoặc là đi cầu, người ta đi đại tiện người ta không kiểm soát được. Nặng hơn là cái chuyện đi tiểu cũng không kiểm soát được. Và một cái nữa nhẹ nhàng hơn mà người ta không để ý, đó là chức năng sinh dục. Nữ lãnh cảm, nam thì không có khả năng cương. Và chuyện đó người ta nghĩ là do ta mệt mỏi quá, hoặc người ta không có khả năng mà đi khám bệnh, rồi người ta nghĩ này nghĩ nọ vân vân, rất quan trọng mà thường bỏ qua. Và đa số bệnh nhân mình thấy rằng khi đi khám thường không được hỏi, về cái chuyện có bị cái chuyện đó hay không, cho nên bỏ qua hết. Cho nên sau khi mình điều trị, mình coi người ta có những cái triệu chứng đó hay không, và nếu có thì nên điều trị càng sớm. Và đa số trường hợp đó là phải phẫu thuật, thì cái chức năng người ta có khả năng sẽ hồi phục lại. Thậm chí những người ví dụ có những người đã trước đó hoàn toàn là hai vợ chồng đến với bác vì khám bệnh cho bà vợ thôi, điều trị bà vợ vì một cái tổn thương cuộc sống, thì bác hỏi thêm về gia đình, theo không về ông chồng, thì bác phát hiện ra là ông chồng bị bệnh, bị bệnh về cuộc sống, nhưng mà ông nói đối với bác, ông nói chuyện bình thường. Thì chụp phim MRI đó, có một tổn thương rất là rõ. Sau khi bác đi phẫu thuật xong về
sinh ra con. Nói rồi tại bác mà sinh ra con. Mà trước đó phải tốn rất là nhiều tiền, rất là nhiều tiền để mà điều trị cái bệnh, điều trị tiền vô sinh, ví dụ như vậy. Vậy thì nếu như mà chúng ta chưa đạt đến cái mức là phải phẫu thuật á, thì mình sẽ có những cái phương pháp điều trị bảo tồn gì để tại vì Thảo Uyên nghĩ là có rất là nhiều người họ có một cái tâm lý là e ngại dùng thuốc giảm đau, bởi vì dùng nhiều thì nó sẽ lờn thuốc, rồi nó cũng sẽ có những cái tác dụng phụ xoay quanh đó. Cái điều trị gồm có 2 phần. Nếu dựa vào cái chẩn đoán này, từ mức độ nhẹ tới nặng, thì mình nói với những cái, ngay cả nặng cũng vậy, thì người ta sẽ chia làm 2 phần điều trị. Thứ nhất là bảo tồn, tức là điều trị không mổ, và điều trị mổ. Những cái gì không mổ thì được gọi là điều trị bảo tồn hết. Điều gồm đó, thứ nhất là nghỉ ngơi, và cái việc đầu tiên của cái điều trị đây là mình phải thay đổi tư thế. Cái tư thế là cái mà bây giờ mình nói là nguyên nhân mà bệnh nhân người ta ngồi lâu, đứng lâu, hoặc là chịu lực lâu. Thì cái đó là cái đầu tiên mình phải thay đổi, và mình luôn luôn nhớ cái đó mới là cái chính. Chứ còn những cái biện pháp tiếp theo là biện pháp cải thiện thôi. Ví dụ nha, mình ngồi từ sáng chiều mình đã bị bệnh rồi. Còn ví buổi chiều về mình tập thể dục này nọ, chẳng qua là gì, để cho cơ thể mình có sức chịu đựng tốt hơn, cơ thể nó được thư giãn nhiều hơn, nhưng cái bệnh đã xảy ra trong lúc đó rồi. Rồi tiếp theo, nếu tổn thương nặng hơn vân vân mà mình quyết định là chưa có chỉ định để phẫu thuật, thì tất cả những cái phương pháp còn lại đều là điều trị bảo tồn bằng cách, ví dụ thay đổi thế, chúng mình nói nè, tập vật lý trị liệu nè, trong vật lý trị liệu thì rất là nhiều thứ trong đó. Rồi người ta có thể nghỉ ngơi, người ta thay đổi công việc, rồi có những cái phương pháp điều trị giống như là người ta tiêm thấm chẳng hạn, vân vân, hoặc sử dụng sóng cao tần vân vân. Có rất là nhiều cái phương pháp, ngoài phương pháp mà điều trị phẫu thuật ra thì nó là những cái phương pháp còn lại đều là phương pháp điều trị bảo tồn cả. Nãy giờ thì chúng ta chia sẻ nhiều về các phương pháp bảo tồn. Vậy thì còn cái việc mà sử dụng thuốc giảm đau thì sao ạ? Tại vì Thảo Uyên nghĩ là tâm lý nhiều người thì họ cũng sẽ hơi e ngại cái việc sử dụng thuốc giảm đau. Nhưng mà nhiều người không có thời gian đi, vì họ không thể nào tập vật lý trị liệu, mà cơn đau thì quá nhiều, công việc thì cũng quá tải. Thì sử dụng thuốc giảm đau nó có thể điều trị được thoái hóa cuộc sống không ạ? Bạn hỏi có lý đó, tại vì không phải ai cũng có thời gian để được đi vận động, đi tập vật lý trị liệu. Và hai là vật lý trị liệu cũng có nhiều liệu trình, rồi tiền bạc vân vân. Thì cái chuyện đầu tiên bác nhắc lại đó là thay đổi tư thế, có quyết định. Cái thứ hai là khi điều trị thì người ta sẽ luôn luôn nói tới chuyện đau phải điều trị thuốc. Và điều trị thuốc thì nó sẽ có nhiều mức độ lắm, nhiều cái nấc để điều trị. Và cái điều trị thuốc đó phải dựa vào cái chẩn đoán người ta bị gì, cần điều trị hay không điều trị. Và cái người bác sĩ về chuyên ngành, người ta sẽ biết cái đó nên điều trị và điều trị trong bao lâu, điều trị thuốc gì, thuốc đó có tác dụng gì, và nó có ảnh hưởng gì, người ta sẽ quyết định. Khi cần thì phải sử dụng thôi, còn không cần thì vẫn không sử dụng. Mình nên nhớ cái chuyện điều trị thuốc nó cũng là con dao hai lưỡi, chứ không phải lúc nào cũng là tốt cả, và không phải lúc nào cũng xấu cả. Và phụ thuộc vô cái người bác sĩ, người ta đánh giá bệnh nhân này dùng thuốc được không, nếu dùng thuốc thì có ảnh hưởng gì không, thậm chí người ta sẽ quyết định là thuốc này dùng vài ngày hay là dùng ít ngày. Chung quy lại là việc từ cái cách mà chúng ta đi vật lý trị liệu hay là sử dụng thuốc thì đều phải đến bác sĩ để có những cái chỉ định, cũng như là có những cái kế hoạch thực hiện cho bệnh nhân, chứ không phải là đau thì ra tiệm thuốc mua thuốc giảm đau, đúng không ạ? Ý của bạn hỏi là rất là có lý, nhưng mà mình nên nhớ rằng tất cả mọi thứ bệnh nhân phải hiểu về bản thân mình trước. Người bệnh người ta phải hiểu mình đang như thế nào, và người ta cần đến bác sĩ hay không. Và thực sự khi người ta đến bác sĩ, cái việc đầu tiên là người bác sĩ phải cho người ta biết người ta bị gì. Và cái người bác sĩ giải thích cho người ta biết người ta đang ở cái đoạn nào của cái tiến trình tật và bệnh. Rồi sau đó người bác sĩ sẽ thăm khám, coi, xác định rằng cái chuyện đó đúng hay không. Nếu cái tổn thương là cái đã từ tật mà chuyển sang bệnh, thì cái bệnh đó là ở giai đoạn nào, như thế nào, và tiếp theo nữa thì cái chuyện thăm khám rất quan trọng, sẽ quyết định cái chuyện điều trị. Chứ không phải là người ta thấy tất cả bệnh nhân lại rồi phải cho đi chụp phim chụp ảnh. Thậm chí bây giờ rất là nhiều người lạm dụng cái chuyện mà những cái phương tiện để chẩn đoán, ví dụ như đi chụp phim, chụp X-quang, MRI vân vân, bây giờ rất là dễ. Nhưng thực sự khi mình xử trí cái hình ảnh không đúng thì đưa ra một cái điều trị không đúng và dẫn tới những sự hoang mang rất là đáng tiếc. Chẳng hạn như bây giờ bạn đau cái lưng đi, thực sự là ngồi từ sáng đến chiều, chúng mình ngồi sáng giờ chờ bác đi ha, bạn sẽ đau mỏi lưng, nhưng mà bạn không có quan tâm, bạn nghĩ đó do mỏi thôi. Nhưng thực sự nếu mà bạn quan tâm, bạn đi ra ngoài bạn chụp cái phim,
người ta nói phim bạn thoái hóa rồi, các bạn nghĩ trong đầu ôi chết rồi, thoái hóa rồi, chắc là mình sẽ sắp teo rồi. Cái chuyện đó không có lý. Nhưng ví dụ như cũng là bạn, ví dụ như bây giờ bạn không đau gì á, hôm nay bạn ngồi nói chuyện bác xong bạn thử đi chụp lại cái X-quang, cũng là bạn luôn, cũng cái phim đó nó phim nó thoái hóa rồi, nó như vậy đâu có đau gì đâu. Nhưng cái việc tóm lại cái chuyện thăm khám là cái chuyện quyết định, chứ không phải là những cái chẩn đoán hình ảnh mà người ta vẫn sử dụng ở đây. Về mặt điều trị thì lúc nào cái chẩn đoán y khoa mà thăm khám lâm sàng nó quyết định cái chuyện điều trị tới 80%. Nói chung là bệnh nhân cũng phải hiểu chính mình, sau đó thì đến gặp bác sĩ để có thể đưa ra những cái kế hoạch điều trị nó phù hợp, đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Thật sự trong y khoa thì mình hiểu người bệnh nhân á, hoặc là mọi người hiểu mình không có nhiều bằng bác sĩ đâu. Người bệnh nhân sẽ cảm nhận được mình đang có thay đổi gì, nhưng mà để hiểu thì phải bác sĩ mới hiểu được. Người yêu cũng chưa hiểu đâu, bác sĩ mới hiểu, đúng không ạ? Có thể. Dạ, và hiện nay nha, Thảo Uyên còn thấy là người trẻ mà bạn bè Thảo Uyên luôn cũng thường hay có cái thói quen là mỏi một cái là mình sẽ đi massage hoặc là đi bấm huyệt, đi châm cứu để có thể giải quyết những cái cơn đau đó. Thì những cái phương pháp này nó có thực sự điều trị được cái việc đau mỏi của chúng ta thông thường như chúng ta vẫn hay thường nghĩ hay không ạ? Mình quay lại vấn đề là mình đang bị gì. Thật sự là cái lúc đó là mình đang tự điều trị rồi. Nghĩa là mình thấy đau mỏi thì cái phản ứng đầu tiên làm sao giảm đau mỏi thôi. Thì có hai cái, một cái là về chính thống và không chính thống. Chính thống là gì? Là mình lại bác sĩ coi mình bị cái gì, điều trị như sao. Thì lúc đó ví dụ như trường hợp massage nó cũng là một dạng giống như vật lý trị liệu thôi. Thì lúc đó mình vẫn ứng dụng. Còn ở đây không chính thống là gì? Tự mình chẩn đoán bệnh của mình, chẩn đoán bệnh của mình. Và lúc đó thì mình đi đến những cơ sở massage vân vân, hoặc những cơ sở nào đó làm có thể mình giảm đau được. Cái chuyện đó không có sai. Nhưng nếu mình đang tiềm ẩn một cái bệnh rất là nặng trong đó mình không biết, thì mình đi những cơ sở đó mà người ta thực sự người ta không phải là chuyên ngành, thì người ta đi có thể những động tác người ta làm có thể làm tổn thương hơn. Cho nên là bác không có bài trừ cái chuyện là người ta đi nghỉ ngơi, massage, thư giãn vân vân, nhưng mình phải đi và mình hiểu được cơ thể mình đang có những cái gì chuyển biến có thể nặng nề hay không. Và hiện nay nha, Thảo Uyên thấy trên các nền tảng mạng xã hội còn có những cái phương pháp mà chúng ta thấy bẻ xương kêu rắc rất là nhiều, và còn chạy seeding quảng cáo cũng rất là rầm rộ, và rất là nhiều người họ cũng tin rằng cái việc bẻ xương khớp đó nó cũng là một cách để điều trị. Thì với góc nhìn của bác rất là lâu năm trong ngành rồi, thì bác thấy cái điều này nó có thực sự đúng không, và có điều trị được dứt điểm không? Người Việt Nam mình hoặc là Á Đông, người ta có một câu là có bệnh thì vái tứ phương, có nghĩa là thấy mình bệnh thì mình sẽ đi bất cứ nơi nào người ta cảm thấy là người ta an tâm thì người ta sẽ đi thôi. Thì cái chuyện mà người ta đi vật lý trị liệu rồi người ta đi làm này làm nọ, đó là chuyện đó người ta có chuyện cái đó có. Nhưng những cái chuyện người ta đi đó có thể nó sẽ làm hại người ta. Mình nên nhớ như vậy. Tức tại vì là khi mà nghe cái tiếng bẻ rắc đó thì có nhiều người họ sẽ cảm thấy là chắc là xương có vô đúng khớp rồi cho nên nó mới tạo ra những cái tiếng động đó. Nhưng mà thực sự ra là đến bây giờ vẫn có rất là nhiều những cái ý kiến khác nhau về cái chuyện là người thì ủng hộ, người thì không ủng hộ. Và ngày hôm nay thì bác cũng có nói là cái điều này nó cũng chưa hẳn là sẽ điều trị được dứt điểm, đúng không ạ? Xác định rằng người làm phải có chuyên môn. Nếu mà bạn làm không có chuyên môn thì cái chuyện bạn làm có thể là sai. Thứ nhất đó là cái điều rất quan trọng. Bây giờ thì người ta có quyền quảng cáo rất là nhiều, và cái chuyện mà quảng cáo đó đúng hay sai thì mình chưa biết được. Nhưng mà cái chuyện đầu tiên là nó đập vào mắt, đập vào tai, đập vào trái tim, người ta thấy cái này có thể làm cho người ta tốt lên thì người ta đi đã. Tuy nhiên cái chuyện mà vật lý, những cái phương pháp mà bạn vừa mới nói đó thì có thể đó là những cái cách người ta để người ta quảng cáo và để cho người bệnh ta lại. Tuy nhiên mình phải biết rằng là có rất là nhiều cái quảng cáo hoặc làm có thể sai, rất là sai. Thì nhắc lại cái tổn thương mà người ta có thể gặp thì người ta phải gặp đúng người. Thậm chí có những bạn người ta làm lâu năm, người ta biết cái người này là có tổn thương, và mình nhắc lại cái chuyện người ta đi đó phải không phải là bài trừ và cũng không phải khuyến cáo. Bác không bài trừ và không khuyến cáo, miễn làm sao đúng là được. Thì tại sao gọi là không bài trừ, sao không có khuyến cáo là gì? Những cái đó nếu mà ở giai đoạn đầu nhẹ thì đúng, người ta đi được là đúng. Nhưng nếu người ta và cái người đó làm đúng nha, nếu cái đoạn mà đã nặng rồi
mà người hoặc và kèm theo nữa, nếu người ta mà không có chuyên ngành thì cái chuyện đó là sai. Cho nên đúng hay sai trong trường hợp này nó thứ nhất tùy vào người bệnh người ta đang có như thế nào, và thứ hai nữa cái khả năng nhận định và làm việc phải có cái tâm chút đã. Ví dụ như người ta cái quảng cáo rồi đi làm vân vân mà người ta không có để ý tới người đó như thế nào. Thậm chí ở đây bác vẫn từng mổ cho rất nhiều người bệnh đi làm rất là nhiều và được khuyến cáo rồi không sao, bao nhiêu liệu trình, nhưng mà liệt cái chân mất tiêu, lực cái tay mất tiêu, người ta không hiểu cho nên người ta vẫn tin tưởng. Rồi cuối cùng là gì? Người ta phải chịu hậu quả. Cho nên ở giai đoạn đầu nếu không có gì mấy bạn có thể đi được những nơi đó, nhưng mà khi cơ thể mấy bạn nặng lên thì bạn nên đến ở cơ sở nào mà có về những bác sĩ thăm khám để xác định rõ cái cơ thể của bạn đang ở mức độ nào, và khi bạn ở mức độ nào thì bác sĩ sẽ cho bạn ra tiếp tục vật lý trị liệu hay làm gì đó, thì cái đó cũng là một phần của giống như là massage mà học cái cơ sở mà bạn vừa nói. Nói chung là khi mà chúng ta có bệnh, tại vì tâm lý của người Việt Nam á, là rất là sợ tốn thời gian, sợ các khâu phức tạp, cho nên là rất là ít khi đến bệnh viện. Khi mà mình có bệnh sẽ thường đến những cái tư nhân hoặc là những cái spa để có những cái chuyên viên tư vấn, họ tư vấn nhanh gọn. Thì đôi khi những cái việc làm đó nó cũng gây ảnh hưởng đến sức khỏe của mình, mà đôi khi là từ bệnh nhẹ mà thành bệnh nặng. Nên là Thảo Uyên nghĩ là ngày hôm nay bác Hùng cũng đã có những cái chia sẻ, thì chúng ta cũng nên là khi mà có bệnh thì hãy đến bệnh viện, hãy đến những nơi mà uy tín để chúng ta có thể đảm bảo sức khỏe của mình được tốt nhất. Hiện nay thì Thảo Uyên còn thấy thêm một cái phương pháp nữa, đó là tập yoga bác. Người ta cứ thấy là đau mỏi xương nè, rồi là cột sống chưa tốt thì là bắt đầu tập yoga. Nhưng mà có nhiều người tập một khoảng thời gian dài, thậm chí là đã đi dạy yoga cho người khác, nhưng mà vẫn bị vấn đề về cột sống. Thì là không biết là liệu rằng cái phương pháp này, cái môn này nó có giúp được cho cuộc sống của chúng ta như những gì mà người ta vẫn thường hay nói. Tại sao người ta bị vấn đề về cuộc sống? Nhắc lại luôn, yếu tố gia đình, yếu tố di truyền và những cái công việc người ta chịu. Thì bác nhắc thêm, nếu mà để mà về yếu tố gia đình á, thì mình không nói được rồi. Thì riêng về cái yếu tố mà làm việc ngồi lâu thì người ta bị như vậy, thì mình thay đổi cái đó đi thì nó sẽ đỡ. Tức là cái phương lực tác động lên cuộc sống mình thay đổi thì nó sẽ đã thay đổi tất cả mọi thứ rất là nhiều rồi. Thì cái chuyện tập yoga là gì? Yoga là nếu mà yoga đúng là một cách để người ta thư giãn cái cuộc sống của người ta, thì lúc đó là tốt. Tuy nhiên nếu người ta cũng nhắc lại thêm là nếu mà người ta đã tìm mọi những cái bệnh nặng này rồi mà yoga không đúng, không phải thầy nào cũng đúng cả. Mình phải tôn trọng, có những người ta được học và được đào tạo về yoga và được có một cái phần là yoga trị liệu cho cuộc sống cũng có những những cái liệu trình, và cũng có những chuyên người về đó, những người chuyên về đó. Và nếu đi với những người đó thì người ta có thể phát hiện ra bệnh của mình và người ta sẽ ngưng không làm. Còn ngưng không làm nếu mà nặng. Còn nếu mình không đúng thì từ những cái chuyện rất là nhẹ nhàng nó trở thành nặng hơn. Ví dụ người ta đang có xu hướng nó bị trượt rồi cuộc sống, thì người đó đi với những người mà tập yoga không đúng, được bắt người ta tập nhiều hơn, hoặc nữa cái chưa nó mới địa điểm mới bị hư thôi, tập nhiều đến nỗi vào thoát vị luôn, thì cái đó hoàn toàn là không hợp lý. Và đó là lý do tại sao mà những người đi dạy yoga cũng bị, tại vì người ta không hiểu. Nói chung là cơ bản là mình cũng phải hiểu cái bản thân của mình, hiểu cái cuộc sống của mình trước khi mà mình tìm hiểu những cái bộ môn có thể giúp ích được cho cuộc sống của mình, đúng không ạ? Yoga không xấu, nhưng mà nếu như mà mình chọn sai thầy hoặc là mình không hiểu không hiểu chính bản thân mình thì cũng sẽ dẫn đến nó xấu. Và thưa bác sĩ, là ngoài những cái tâm lý là người ta sợ thuốc giảm đau ra, thì cũng có rất là nhiều người, nãy mình có nói đó, mình chia thành hai trường phái là nhẹ và nặng, đúng không? Thì nặng thì chúng ta phải tới phẫu thuật, nhưng mà ngoài cái sợ thuốc giảm đau ra, còn có nhiều người sợ luôn cả phẫu thuật. Nghe cái chuyện mà phẫu thuật lên bàn mổ là bắt đầu họ sẽ cảm thấy lo lắng, áp lực. Thì liệu rằng cái suy nghĩ này nó có phải là rào cản trong cái việc điều trị thoái hóa cuộc sống không? Cho đó là chắc chắn rồi, chứ không phải là không. Thật ra không phải là người thường sợ đâu, thậm chí những người chuyên ngành về cuộc sống, thậm chí những bác sĩ chuyên về phẫu thuật cuộc sống, nếu mà có bị, mình biết có những người có bị nhưng mà ta vẫn sợ mổ, vẫn sợ mổ chứ không phải. Vì sao? Khi mổ sẽ có biến chứng, khi mổ lúc nào sẽ có tỷ lệ thành công và tỷ lệ biến chứng. Hiện tại đâu đó, ví dụ như phẫu thuật về cuộc sống đi, thì người ta thấy là nếu mà điều trị đúng, đủ, tốt và nhanh, hợp lý thì tỷ lệ thành công thường là bây giờ 90-97%. Và cái tỷ lệ biến chứng nó có thì đâu đó 1-3% thôi. Cho nên là mình phải hiểu cái chuyện điều trị phẫu thuật nếu cần thiết đúng thì nó
đem lại cái lợi ích rất là lớn so với những cái người ta lo sợ. Ngoài ra có những cái tâm lý khi bệnh nhân muốn điều trị phẫu thuật á, sẽ được nghe là đâu đó khi phẫu thuật thì tỷ lệ 50-50. Có nghĩa là người thấy cái chuyện này không có chắc chắn. Như vậy thì cái gì không chắc chắn thì mình làm để làm gì? Đó là cái chuyện mà người ta phải suy nghĩ và người ta sợ. Cho nên tóm lại, đối với chuyện điều trị, nếu có chỉ định phẫu thuật và có những bác sĩ và có cơ sở tốt thì cái chuyện phẫu thuật là đem lại lợi ích tốt hơn so với người ta không điều trị. Một cái vấn đề lưu ý nữa là ví dụ như có chỉ định phẫu thuật, người ta sẽ nghiên cứu là bệnh nhân có chỉ định phẫu thuật hay điều chỉ định nội khoa. Nếu điều trị nội khoa mình đi phẫu thuật là chuyện đó hoàn toàn sai. Nhưng có chỉ định điều trị phẫu thuật thì không phải là hoàn toàn 100% là phải phẫu thuật. Chỉ định phẫu thuật người ta sẽ có một giai đoạn trước khi phẫu thuật, người ta sẽ có giai đoạn điều trị nội khoa, tức là gồm tất tật mọi thứ mình vừa nói. Sau khi điều trị nội khoa một thời gian mà không đáp ứng thì người ta mới đi phẫu thuật. Và cái chuyện đó là phải bác sĩ thích mổ thì bác sĩ đem đi mổ, không phải. Nó phải thuộc về nghiên cứu rằng là nếu bệnh nhân điều trị trong khoảng bao lâu đó không phẫu thuật thì sau này người ta sẽ bị gì? Người ta sẽ bị tổn thương hơn. Ví dụ đã có chỉ định phẫu thuật rồi, bạn điều trị nội khoa có tỷ lệ điều trị nội khoa ví dụ như khoảng 15% bệnh nhân có thể điều trị nội khoa và thành công với điều trị nội khoa, 85% còn lại phải đi phẫu thuật. Ví dụ như vậy. Nhưng nếu mà bạn điều trị nội khoa tiếp mà không thành công thì bắt nên phẫu thuật thôi. Tại vì sau đó nếu mà bạn điều trị nội khoa tiếp sẽ thất bại, và chuyện thất bại là dẫn tới gì? Thứ nhất, cái bệnh bạn tiếp tục nó diễn tiến và nó xấu hơn. Thứ hai, bạn điều trị nội khoa gồm có vật lý trị liệu rồi vân vân, mọi thứ vừa tốn tiền tốn thời gian, rồi cái tác dụng phụ của điều trị từ thuốc nữa vân vân, nó làm cho bạn tổn thương gan, tổn thương thận, rồi loãng xương vân vân, rất là nhiều thứ. Cho nên khi bác sĩ đã có chỉ định phẫu thuật thì người ta phải cân nhắc được chuyện điều trị phẫu thuật này nó đang ở giai đoạn nào và đem lại lợi ích cho bệnh nhân hay không. Và cứ từng bước, chứ không phải là vô thấy bệnh nhân đang có vấn đề về tổn thương thần kinh rồi đem đi mổ liền. Ví dụ như cái chuyện mà thoái hóa mà dẫn tới nặng hơn, đó là chuyện người ta bị thoát vị đi. Có những khi là có những cái thoát vị mình nghĩ là nó chỉ định mổ rồi, thực ra không phải thoát vị nào cũng mổ cả. Vậy thưa bác, là tại bệnh viện FV của mình thì có những cái phương pháp nào để có thể điều trị cho những bệnh nhân mà họ đã có được chỉ định là phẫu thuật vì thoái hóa cột sống ạ? Mình biết rằng cái tổn thương cái cột sống nó dàn trải từ cổ, ngực, lưng và cùng cục luôn. Thì đối với những bệnh nhân đã có chỉ định phẫu thuật tại FV thì có rất nhiều phương pháp để điều trị cho bệnh nhân. Ví dụ như cổ thì có thể phẫu thuật từ lối trước lối sau, ngực lưng cũng vậy. Và FV thì có đầy đủ phương tiện và có nhiều phương pháp điều trị. Ví dụ có thể điều trị bằng nội soi, điều trị bằng phẫu thuật xâm lấn tối thiểu, điều trị bằng mổ mở. Thì ở đây, ở Bệnh viện Pháp Việt thì hiện tại ưu tiên mổ những cái phương pháp điều trị ít xâm lấn cho bệnh nhân. Để chi? Để cho bệnh nhân không có đau nhiều, không mất máu nhiều, tỷ lệ nhiễm trùng ít hơn, phục hồi sớm, về với cuộc sống sớm hơn. Trong suốt cái quá trình mà làm việc của bác á, như lúc đầu thì em có nói là mỗi một năm đi bác cũng phải phẫu thuật cả hàng trăm những cái ca rất là phức tạp, đúng không ạ? Thì có những cái ca phẫu thuật nào mà bác cảm thấy ấn tượng nào hoặc là nhớ để giúp cho bệnh nhân họ có thể quay trở lại cuộc sống mà họ tốt hơn mỗi ngày? Nói để nhớ thì hàng trăm ca để nhớ. Đặc biệt thì ca này cũng mỗi ca đối với bác thì đều là đặc biệt hết. Thì mỗi bệnh nhân đối với người ta là một cá thể đặc biệt. Cho nên để nói từng cá thể thì rất là khó nói. Tuy nhiên mình có thể nói những cái chung, những cái mà người ta vui khi bệnh nhân người ta trải nghiệm qua cái chuyện điều trị tại Pháp Việt. Có nhiều bệnh nhân, ví dụ từng cá nhân một, ví dụ có những bệnh nhân điều trị dai dẳng từ năm này qua năm khác. Tuy nhiên tại FV thì bệnh nhân lại FV thì được bác theo dõi, chẩn đoán và tiến hành can thiệp liền. Thì một người đau đớn rất là lâu, vận động rồi sinh hoạt bị hạn chế rất là nhiều. Chỉ qua một cái phẫu thuật rất là nhỏ, ví dụ là một cái xâm lấn tối thiểu, một ngày hôm sau người ta đã hết đau, đứng lại, người ta rất ngạc nhiên, và người ta nói rằng tôi nghe nói là mổ sao phải nằm rất là lâu, nằm thậm chí nằm úp sấp nữa, chứ không phải là được ngày hôm trước hôm sau đứng dậy đi lại liền. Đó là cái chuyện mà đa số những người được phẫu thuật tại FV người ta đã cảm nhận được cái chuyện đó.
Dạ. Và bác ơi, nếu như mà có một cái lời khuyên nào đó cho mọi người trong cái việc mà chúng ta cần phải thay đổi cái thói quen sinh hoạt hàng ngày, tư thế đi đứng ngồi làm sao để hạn chế tối đa cái việc bị thoái hóa cuộc sống, thì bác sẽ gửi đến các bạn những cái lời khuyên gì ạ? Con người ta thì không thể nào không ngồi, không Dạ. thể đứng, không thể đi. Ai cũng phải vận động. Nhưng làm sao để nó duy trì được mọi thứ tốt, giống như trái tim của chúng ta vậy, nó đập và nghỉ, đập và nghỉ. Thì có thể là người ta sẽ thọ tới 100 tuổi. Thì cuộc sống cũng vậy thôi. Muốn cuộc sống khỏe thì cuộc sống phải được nghỉ ngơi. Có nghĩa là bạn vẫn ngồi, bạn vẫn đi lại, bạn vận động, nhưng bạn phải cho nó nghỉ ngơi. Ví dụ bạn ngồi khoảng 30-45 phút, bạn phải thư giãn nó bằng cách bạn có thể nghiêng cái lực, liên cái cuộc sống của bạn qua một bên. Cái cổ bạn có thể nghiêng bên này khoảng 30 giây thôi cũng được nữa. Rồi bạn thư giãn bên kia 30 giây cũng được. Cái lưng cũng vậy. Bạn thư giãn đi để chi cái lực tác động lên cái cuộc sống nó bị trải qua chỗ khác, nó không tác động lên hệ thống cuộc sống nữa. Thì nó sẽ làm cho cái cuộc sống của bạn nó không thoái hóa. Thậm chí nếu bạn là một người có yếu tố gia đình, yếu tố di truyền thì nó sẽ chậm đi. Đó là cái điều quan trọng nhất. Cái thứ hai, bạn phải luyện tập. Cuộc sống của bạn muốn khỏe phải luyện tập là gì? Luyện tập hệ thống cơ xung quanh, rồi hệ thống cuộc sống nó mạnh lên nữa. Đó là cái mà mình khuyên các bạn như vậy. Và đặc biệt khi mình hoạt động á, thì không nên ngồi lâu. Thậm chí mình có thể thậm chí ví dụ như bác đang mổ, bác vẫn có thể nghiêng qua nghiêng lại. Thậm chí các bạn đang ngồi học, bạn vẫn có thể nghiêng qua nghiêng lại. MC còn không nhất thiết phải ngồi im ru, cũng thể nghiêng qua nghiêng lại chút xíu để cho nó thư giãn cuộc sống. Như vậy thì nó không làm tổn thương những cái mà mình đang hoạt động mỗi ngày, mình đang ngồi mỗi ngày. Đó là cái nó gây nên tật và gây nên bệnh về sau. Chứ không phải là bạn lười vận động thì nó làm cho bạn yếu đi. Chắc lại cái mà tổn thương của bạn là do bạn ngồi nhiều, đứng nhiều, giữ một tư thế cuộc sống quá lâu. Và cái đó mới là gây nên bệnh tật của bạn. Còn những cái luyện tập phía sau là cái nó làm cho bạn tốt hơn. Như vậy thì chúng ta cũng biết là chúng ta cần phải để cho cuộc sống của mình được thay đổi, không có nên ngồi quá lâu. Và cái việc luyện tập thì nó cũng chỉ đâu đó giúp cho cuộc sống của chúng ta khỏe hơn thôi, đúng không ạ? Đúng rồi. Vậy thì bác ơi, bây giờ mình có một vài cái động tác nào để mình chỉ cho khán giả để họ có thể biết cũng như là luyện tập, đặc biệt là dân văn phòng, MC đồ ngồi nhiều như vậy thì mình tập sao bác? Bạn đang ngồi như thế này. Tôi sẽ tập 2 phần, thường là cổ và lưng. Đúng chưa? Thì ví dụ như bạn không cần làm gì hết, bạn không cần gượng xoay gì hết, bạn cứ thả lỏng toàn bộ. Thả lỏng, khi bạn thả lỏng như vậy lực nó không dồn lên, không có tác động lên cái hệ thống cuộc sống của bạn nữa, thì bạn sẽ thoải mái. Ví dụ như bạn cúi, bạn thả lỏng hoàn toàn đi cho mình, khoảng bạn cứ đếm 1 tới 30 thôi, như thế này, rồi bạn thấy hướng lên, bạn thấy khác rồi bạn thả lỏng thôi. Khi bạn thả lỏng hoàn toàn, thả lỏng nha, chứ không phải là nghiêng. Nếu mà nghiêng gồng nó là khác. Thả lỏng là toàn thân của mình, thả lỏng toàn bộ. Ví dụ thả lỏng với cổ thì bạn thả lỏng thế này khoảng 15-30 giây thôi, nếu nhiều càng tốt hơn. Rồi mình thẳng lại, thả lỏng, xong rồi qua trái qua phải. Rồi bạn thả lỏng là cái điều quan trọng nhất. Và bạn có thể vừa làm việc và vừa thả lỏng vẫn tại chỗ vẫn được. Rồi về cái lưng, ví dụ như anh có ghế tốt như thế này, ví dụ như thế này, đang như thế này, bạn có thể ngã người thế này, hoặc là thậm chí bạn có ngã người thế này thôi. Cái này thì hơi cao với mình, ví dụ thấp hơn để này, thả lỏng toàn bộ. Có thể nghiêng qua một chút xíu thôi, khoảng 30 giây. Toàn bộ cơ thể nó lực, mình biết khi mình ngồi nó lực tác động lên, nhưng mà khi bạn nghiêng qua, cái lực nó tác động ra bên ngoài. Như vậy thì hệ thống cuộc sống của bạn được thư giãn. Lực không tác động lên cái hệ thống cuộc sống của bạn. Thông thường thì mình ngồi khoảng tầm bao nhiêu lâu thì mình nên cho cơ thể của mình được thả lỏng như thế ạ? Hồi xưa đi học mấy em biết là em đã có được nghỉ 45 phút. Em được nghỉ. Thì người ta thấy rằng cái đó là người ta tính toán về mặt trí tuệ, về tinh thần, về mặt thể chất. Thì 45 phút là cái mà người ta thấy giới hạn tốt nhất. Còn nếu mà mình có cơ thể mình không tốt thì 30 phút là được rồi. Thậm chí 15 phút mình có thể nhúc nhích. Tùy vào tình trạng của mình và tùy vào thể chất của mình. Nhưng tóm lại, tầm 30-45 phút bạn nên thư giãn. Có thể ngồi thư giãn, đứng dậy thư giãn, đi thư giãn, đứng siêu thị, đứng vừa đi, hoặc là những người tính tiền, như tất cả mọi người đều có thể làm được chuyện đó và rất đơn giản. Bạn cứ thử làm đi, bạn sẽ thấy nó sẽ khác hẳn. Mà cái này là mình cũng nên làm mỗi ngày luôn đúng không bác? Bất cứ lúc nào bạn thấy có thời gian bạn làm.
Mà cái chuyện đó nó giống như bác nhắn lại đó. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta cũng thấy được ngồi sai tư thế, đi đứng sai tư thế cũng có thể ảnh hưởng và cũng gây nên thoái hóa cuộc sống. Chính vì vậy mà ngày hôm nay bác sĩ Mạnh Hùng cũng đã chia sẻ chúng ta bằng cách là cứ 30 đến 45 phút thì mình hãy nên thư giãn, cũng như là có những cái bài tập nhẹ nhẹ để giúp cho bản thân của chúng ta hạn chế được việc bị thoái hóa. Bởi vì nếu như mà chúng ta không điều trị sớm thì sẽ rất là nguy hiểm, bởi vì có thể gây ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống nè, làm suy giảm chức năng sinh dục và thậm chí là có thể bị liệt luôn cả phần chi dưới. Cho nên là Thảo Uyên hy vọng với góc nhìn cũng như là với những chia sẻ của bác sĩ thì quý khán giả của chúng ta sẽ hiểu rõ hơn tầm quan trọng của cuộc sống và thay đổi thói quen sinh hoạt mỗi ngày quý vị nhé. Và xin được cảm ơn bác sĩ Mạnh Hùng đã có những chia sẻ cùng với tập podcast ngày hôm nay. Và podcast của chúng tôi đến đây cũng đã kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các tập podcast tiếp theo.